Muốn hà nhiệt hả nói không? Dê lắm, nhuộm lại cái tóc hai màu tách nến xấu xí này đi. Không biết là có giảm nóng hay không ạ, nhưng mà hắn đẹp hơn ạ. Ní là ban màu nha Cheng chuẩn bị sạch đi biển, nên chom nhuộm lại quả đầu bằng màu nâu Tây. Em màu ní đảm bảo cho các món các tiêu chí sáu nè. Lên đẹp đến nền tóc phăng bo. Nỏ gáy xỉn giá mà lại dư màu lâu đến tận 3 tháng. Đặc biệt ban màu còn chọn dùng loại dầu gội nhuộm tóc tạo bọt dê dùng nữa. Từ lúc bắt đầu chuẩn bị đến lúc nhuộm xong cứ phải gọi là mướt luôn. Ồ, tóc 30 phút rồi check kết quả nha.